Thiết Cuồng Đồ của hiện tại được người ta biết đến là một kẻ hiểm độc tà ác. Hắn phản bội sư môn, giết hại anh trai để đoạt Thiết Tâm Đảo, rồi sau này bất chấp thủ đoạn từ đoan chính đến đê hèn để đúc thành thiên kiếp. Nhưng ma tính nặng nề đó là do đâu mà có? Để biết được nguyên do thì phải trở lại thời điểm từ khi Thiết Thần, anh trai của Thiết Cuồng Đồ, bỏ nhà đi bụi. Thiết Thần là vì muốn chuyên chú cầu võ và không muốn tranh giành cái ghế trưởng môn nên đã dứt áo ra đi. Ông ta tìm ra Thiết Tâm Đảo rồi mai danh ẩn tánh. Ở lại Thiết môn lúc này là 3 người: Thiết Lan trưởng môn, Thiết Cuồng Đồ là cu li đúc tạo, còn Thiết Chí chuyên tâm thiết kế vẽ vời. Thiết Chí mỏng mình, lại giỏi vẽ vời, đương nhiên sẽ hợp với tính cách của Thiết Lan. Bọn họ quấn quýt đàm đạo thiết kế tâm đầu ý hợp. Cứ sau mỗi lần đúc thành hàng mới bọn họ lại trụm đầu kiến giải. Thiết Lan thường dành những lời khen có cánh trong các thiết kế của Thiết Chí. Con người phải cong đít quai búa, đầu thì rúc vào lò than là Thiết Cuồng Đồ lại chẳng được ngó ngàng. Kỹ năng đúc tạo cơ khí của Thiết Cuồng Đồ đã đạt cảnh giới vô khuyết, thế nên khi không được tung hô khen ngợi hắn ắt sẽ sinh ra bất mãn. Sự bất mãn cứ thế lớn dần, chẳng biết từ bao giờ Thiết Chí và Thiết Cuồng Đồ đã trở nên đối nghịch, gặp nhau là bọn họ căng thẳng như chó với mèo. Tức hạ lâu thì ắt phải phá thượng, rồi cái ngày hai người phát tiết sự dồn nén đó cũng đã đến. Hôm đó trong buổi nhậu mà Càn Chấn tổ chức, chỉ vì tranh giành chỗ ngồi bên cạnh Thiết Lan để hửi chút hơi háng mà hai người đã động võ với nhau. Hai người cứ thế đánh nhau chi chóe giữa đại sảnh. Các đầu lính của ba hội bảy bang thấy chỉ vì cái chuyện hợi ôi mà hai người làm loạn thì cũng phải hạn hán lời. Thiết môn là đầu nậu buôn bán vũ khí, ai muốn lấy hàng đều phải đem võ công ra thị phạm cho họ trước. Giờ đây Thiết môn lục đục như rắn mất đầu thì ai nấy cũng đều lo lắng cho bí mật tuyệt học của phái mình. Đã lo thì phải nói, bọn họ liền bu tới chỗ của Thiết Lan nói cô ta nghĩ cách giảng hòa cho hai người. Càn Chấn đương nhiên cũng rất lo lắng. Ông ta đưa ra đỉnh cao ngu ý là sao Thiết Lan không chọn một trong hai người làm chồng cho rồi. Nghe thấy Càn Chấn xúi mình lấy chồng, Thiết Lan toàn thân run lên vì sung sướng và bất ngờ, vì bản thân cô ta từ khi cha mất đã không còn thời gian nghĩ đến chuyện mây mưa do công việc của Thiết môn quá bận. Càn Chấn lớn tiếng khẳng định chỉ cần cô ta chọn một trong hai thì mọi chuyện lộn xộn sẽ được giải quyết. Vừa nghe đến chuyện đánh chén này, Thiết Cuồng Đồ và Thiết Chí lập tức dừng tay. Thiết Lan nghe lời gợi đòn này của Càn Chấn thì rất thích, nhưng cô ta lại có chút bối rối trong sự lựa chọn giữa cá và canh. Càn Chấn là người từng trải nên hiểu tâm tư này. Ông ta liền đưa ra ngu ý: Thiết trưởng môn, cô lăn tăn không dám quyết định thì hãy để Càn mỗ đây làm chủ cuộc chơi này cho. Theo tôi cô hãy cho hai con trâu này chọi nhau một trận. Con nào thắng thì được ăn cỏ và cũng sẽ là Thiết trưởng môn nhân đời tiếp theo. Đám người ba hội bảy bang khi nghe sáng ý này của Càn Chấn thì hô ứng theo ngay. Cả sảnh đường ồ lên hồ hởi nên Thiết Cuồng Đồ và Thiết Chí lập tức đồng lõa theo luôn. Thấy không ai phản đối, Càn Chấn liền nói hai người Cuồng Đồ và Thiết Chí hãy đi nghỉ dưỡng sức. Ngày hôm sau đến giờ mùi sẽ ra sân quyết đấu trước sự chứng kiến của quần hùng. Thiết Lan trong lòng cũng muốn sớm rõ ràng chuyện trong Thiết môn, nhưng vì như thế mà sư huynh đệ phải động tay chân tổn hại hòa khí thì trong lòng rất buồn. Đêm hôm đó khi mọi người đều đã đi nghỉ hết thì Thiết Lan đã mò đến phòng của Thiết Cuồng Đồ. Sự xuất hiện của cô ta làm Thiết Cuồng Đồ rất bất ngờ. Vừa tới cửa Thiết Lan đã lên tiếng nói với hắn ta: Sư huynh cuồng chơi đồ, muội có chuyện muốn nói với huynh. Lấy người khác giới là chuyện đại sự của cả một đời người, vì thế muội đương nhiên muốn mình phải là người quyết định. Muội không muốn chuyện tốt của mình lại bị đem ra làm món đồ thắng lợi trong cuộc chiến huynh đệ tương tàn. Thấy Thiết Lan nói lời tâm tư buồn tủi như vậy, Thiết Cuồng Đồ đương nhiên có sự cảm thông. Thiết Lan nghỉ lấy hơi một chút rồi nói tiếp: Thật ra thì trong hai người muội đây đã sớm biết rõ mình yêu ai mến ai từ lâu, có điều giữa cái chợ người hôm nay muội không dám phun ra, vì tránh để làm người còn lại bị mất mặt. Câu nói vừa bất ngờ vừa bí hiểm của Thiết Lan làm Thiết Cuồng Đồ cả người nóng ran vì tò mò, hắn ta lập tức hỏi dồn. Nhưng Thiết Lan không nói mà đưa cho Thiết Cuồng Đồ một cái hộp. Cô ta nói hắn muốn biết thì tự mở hộp ra mà coi. Cầm cái hộp sắt trên tay, Thiết Cuồng Đồ cảm thấy mơ hồ khó hiểu. Trong đầu hắn ta nảy lên những lời lẽ suy diễn lung tung. Chợt bàn mặt của hắn tối sầm. Võ công của ta ai cũng biết là hơn hẳn cái tên thư sinh Thiết Chí đó. Cuộc chiến ngày mai đương nhiên ta đây là sẽ trên cơ 100%. Nếu muội ấy yêu ta thì đâu có cần phải mang cái hộp này tặng chi cho phí sức. Như vậy có nghĩa là muội ấy đã chọn cái tên trói gà không chặt Thiết Chí đó rồi. Kết luận sau khi phân tích kỹ càng được đưa ra làm Thiết Cuồng Đồ lập tức nổi đoá. Hắn ta không thèm mở cái hộp ra xem bên trong có gì mà ném mạnh nó đi. Cuồng nộ trong lòng được đẩy lên cao, Thiết Cuồng Đồ thề quyết lấy mạng của Thiết Chí trong trận chiến ngày mai cho hả cơn giận dữ. Đúng theo kế hoạch, sáng ngày hôm sau sư huynh đệ Thiết môn lao vào nhau quyết chiến vì gái. Cuồng Đồ tay cầm đại đao vừa vào cuộc chơi đã điên cuồng chém xả. Bên này Thiết Chí dùng một cây dù sắt có tên là Thiết Tản để đối đầu. Thiết Chí biết mình nếu so về võ công thì chẳng chút cửa nẻo gì với Thiết Cuồng Đồ,
vì vậy ông ta chọn cây dù này để dễ bề phòng thủ. Nhưng phàm chỉ thủ không công thì dù kín đến đâu thì rồi cũng sẽ có kẽ hở chưa kịp lộ ra thì Thiết Chí đã hụt hơi thấy rõ so với Thiết Cuồng Đồ. Đám quần hùng bên ngoài lúc này cũng đã nhận ra kết quả, nhưng bọn họ qua chiêu số của Thiết Cuồng Đồ nhận ra hắn là người nham hiểm thủ đoạn, thế nên trong lòng có phát sinh lo ngại hậu quả về sau. Những lời này Càn Chấn đương nhiên phải cho vào tai để suy xét, ngẫm một hồi thấy sự lo ngại của anh em cũng có lý, Càn Chấn liền búng một viên đá về phía hai người. Trên đấu trường trận chiến đã đi vào khoảnh khắc ngã ngũ, Thiết Chí thất thế đã để hở toang mạn sườn cho đao của Thiết Cuồng Đồ chém vào. Nhưng lưỡi đao chưa kịp trúng đích thì đã bị vật lạ đánh văng khỏi tay Cuồng Đồ. Ngay lập tức Càn Chấn ngoác mồm la lớn, Thiết Cuồng Đồ, ông để văng binh khí khỏi tay thì thắng thua trận này đã rõ mồn một rồi nha. Cuồng Đồ say máu đánh nhau nhưng không có ngu, hắn la lớn kêu oan nói rằng có kẻ đã nhúng tay phá đám. Nhưng đám người có mặt vốn đã đồng lõa từ đầu đều đồng thanh nhao nhao theo quyết định của Càn Chấn. Thiết Cuồng Đồ bị đám đông uy hiếp thì hiểu ra ngay cớ sự, hắn chỉ mặt chửi rủa bọn họ thông đồng hại mình. Càn Chấn mồm lê mép dãi lập tức cả vú lấp miệng em, hồ đồ, Thiết Cuồng Đồ, nhà ngươi nói vậy là sao? Ba bang bảy hội bọn ta xưa nay công bằng liêm chính như sao bắt đầu trốn võ lâm, ngươi căn cứ vào đâu mà vu oan giá họa cho bọn ta? Bị cả mấy chục cái mồm dồn bức làm Thiết Cuồng Đồ nộ khí xung thiên, hắn lập tức lao vào bọn họ quyết ăn thua đủ để đòi lại công đạo. Thiết Cuồng Đồ sừng sộ lao tới nhưng đám người ba hội bảy bang này chẳng xem hắn ra gì. Không coi ra gì vì bọn họ có tuyệt chiêu đánh hội đồng người cô thế. Càn Chấn vừa làm mẫu động thân thì nhất thảy mười mấy con người phía sau cũng đồng loạt xông lên. Thiết Cuồng Đồ lập tức như cái bao cát cho anh em nhất bang tập võ, chẳng mấy khi có cơ hội đánh người, vì thế ai cũng triển lộ tuyệt chiêu của mình ra thực hành lên người của Cuồng Đồ tội nghiệp. Sau loạt chưởng, chỉ, chảo, quyền, cước công kích, Thiết Cuồng Đồ như bọc rác lăn đùng ngã ngửa ra sân. Nhưng một chuyện chẳng ai ngờ tới đã xảy ra, chẳng biết ma xui quỷ khiến thế nào nơi Cuồng Đồ ngã xuống lại gần ngay chỗ một đứa bé. Hắn ta trong cơn say đòn đã đánh ngã vú em trông trẻ rồi cắp theo đứa bé chạy đi. Đứa bé này lại chính là con của Càn Chấn mới đau. Ông ta thấy con bị Cuồng Đồ bắt thì vội lớn tiếng van nài. Cuồng Đồ trong thời khắc bị người dồn bức đã dùng đứa trẻ đó làm con tin để tìm một con đường sinh tồn. Hắn ôm đứa trẻ nhanh chóng rời khỏi cái ổ của Càn Chấn. Từ chuyện chẳng có gì giờ đây lại gây nên một hạo kiếp ân oán giang hồ. Từ sau buổi sáng định mệnh đó Thiết Lan chẳng biết đã bỏ đi đâu biệt tăm biệt tích. Còn Thiết Cuồng Đồ trốn chạy sự truy kích của ba bang bảy hội khắp nơi. Vào một ngày đẹp trời năm đó, ông trời trêu người đã đưa hắn tới Thiết Tâm đảo của Thiết Thần để an dưỡng nghỉ ngơi. Chuyện cũ đã qua nhiều năm, nhưng mối hận năm xưa bị làm nhục không chút phai nhạt trong tâm trí Cuồng Đồ. Khi biết đến đại hội anh hùng, Thiết Cuồng Đồ đoán rằng sẽ tìm lại được những cố nhân năm ấy nên đã cất công tới đây. Vốn hai bên không có ưa nhau gì, nên vừa nhìn thấy Cuồng Đồ đám người nhất liên bang lập tức lao tới tập kích. Nhưng Cuồng Đồ này đã khác xưa nhiều lắm, hai tay của hắn vung ra lập tức hóa giải song quyền của hai lão già Nam Cung Tuyết và Địch Anh. Hai lão già trước đó hùng hổ bao nhiêu thì giờ đây đau đớn la hét kinh hãi chừng đó. Thiết Cuồng Đồ thị uy xong, hắn ta liền ưỡn ngực thách thức anh em nhất liên bang hãy cùng lên một lượt cho nhanh tan chợ. Càn Chấn vừa đưa trưởng ra đỡ đồng bọn vừa nhảy số trong đầu, vì thủ pháp của Cuồng Đồ đã có tiến cảnh rất xa. Lần xuất hiện này đương nhiên hắn phải rất tự tin vào bản lĩnh hiện tại, lần hiện thân này thật sự không thể xem thường. Cuồng Đồ vừa ngậm miệng lại thì đã có tiếng chửi bới nheo nheo vang lên sau lưng, dừng tay lại hết đi, chủ nhân của đại hội anh hùng này còn chưa ra dạp, thế mà các ngươi đã gây rối ồn ào, đây là cái chợ hay gì mà mấy người lắm điều tác quái như vậy. Người đang bô bô đó là bang chủ của Lãnh Kiếm môn, nhưng hắn chưa dứt lời đã có người nhắc nhở im mồm. Tuyết Nhân quay đầu nhìn lại thì không thấy ai, nhưng ngay lập tức một cảm giác đau buốt từ cần cổ của ông ta đã truyền nhanh lên óc, còn người đang ra tay đó chính là Cuồng Sâm. Tiếng gào rú trong đau đớn của Tuyết Nhân làm Cuồng Đồ hết sức hả hê, vì ai có nhờ đâu mà hắn lại đa sự can thiệp vào chuyện của người khác. Đám quần hùng thấy bang chủ của Lãnh Kiếm môn chết thảm thì kinh hãi vô cùng, vì kiếm của Tuyết Nhân rất nhanh ấy thế mà không có cơ hội phản kháng, còn sự hung tàn của cha con Cuồng Đồ thì đã từ rất lâu rồi họ mới thấy có người như vậy. Đám quân binh triều đình thấy có dị biến thì cũng ngứa ngáy tay chân, nhưng Nhạc Tín nói bọn họ chỉ được đứng xem chứ không nên nhúng tay vào vũng rình giang hồ. Thấy cha con Cuồng Đồ manh động ngạo mạn, Càn Chấn sôi tiết chửi rủa hăm dọa rất ghê, nhưng Thiết Cuồng Đồ chẳng thể hiện chút gì là hoang mang, hớ, nói hay lắm em trai, nghĩa cử cao đẹp này là ngươi lại muốn kích động đám não trâu này cùng ngươi xuất thủ chứ gì. Ngươi đừng có vọng tưởng, Thiết Cuồng Đồ ta này đã khác xưa, hôm nay ta đã dám dẫn sắc tới đây thì há lại sợ chi tụi bay nữa chứ, ngon thì mật đây rồi vào bu luôn đi. Đường Sâm nghe ngữ khí của Cuồng Đồ thì rất ngứa tai,
May cho hắn ta là có bạn già Tây Linh Tiếu Phật tỉnh táo tcầu cảnh tỉnh, bớt đi cha già. Hôm nay không chỉ là có hai cha con nó đâu, vì bên trong hai cái kiệu kia chẳng biết là chứa thứ gì. Trận chiến này xem ra không tầm thường đâu, chúng ta nên biết điều mà đứng xa ra chứ không lại dính miệng thì khổ. Chẳng biết cuồng đồ có phải nói vớ vẩn mà trúng tim đen của Càn Chấn hay không, nhưng mặt của ông ta đã đỏ lên như trái gấc. Ông ta lập tức rú lên hiệu lệnh thiên địa. Hiệu lệnh phát ra, các đầu mục của Nhất Liên bang lập tức sổ lên, bọn họ nhanh chóng dàn trận vây quanh cha con Thiết cuồng đồ. Thiên địa Càn Liên được Càn Chấn nghĩ ra trong cuộc nhậu ngày xưa. Lúc đó ba bang bảy hội hẹn nhau cùng đánh chén, thấy Càn Chấn phân tích êm tai thế là bọn họ nhất trí thành lập ra Nhất Liên bang. Hơn chục người cùng đoàn kết phối hợp chiêu số của nhau, họ tạo thành thế trận không gì cản nổi. Chính vì thế cả giang hồ mới suy tôn bọn họ lên làm võ lâm minh chủ. Thấy đệ nhất bang triển lộ trận pháp, các anh hùng hào kiệt có mặt hết sức hứng khởi. Thế nhưng Thiết cuồng đồ chẳng xem nó vào mắt, hắn ta chỉ chăm chăm vào Càn Chấn nói chuyện tào lao. Càn Chấn minh chủ, nếu hôm nay các ngươi thắng được ta, thì phần thưởng mà ta dành cho ngươi đó chính là thông tin về đứa con bị mất tích. Vừa nghe đến chuyện này, Càn Chấn như bị rắc muối vào tim, ông ta điên cuồng gào thét 500 anh em nhập cuộc. Chư Hoàng vốn chẳng hứng thú chi mấy chuyện phân tranh giang hồ, thế nên ông ta nóng lòng rủ Đao Hoàng đi tìm Vô Thiên nói chuyện. Đao Hoàng thì ngược lại tỏ ra cực kỳ từ tốn, vội chi dứa bạn già, thằng nhãi đó tổn hao tâm sức đến dụ chúng ta tới đây, hắn chắc chắn sẽ xuất đầu lộ mặt. Còn chuyện ở đây đang vui, cha con Thiết cuồng đồ khiêu chiến đệ nhất bang là chuyện cực hiếm gặp, chúng ta cứ ở đây xem hoạt náo chứ còn đi đâu chi cho đời mỏi mệt. Kiếm Thần nhìn quanh thấy không ai để ý tới mình thì liền lẩn đi. Mục đích của anh ta tới đây lần này không phải là xem hoạt náo, mà là tìm tung tích của Sở Sở và đứa con ruột Vân Nhi bị Vô Thiên bắt cóc. Ở bên trong nhìn ra tên đàn em của Vô Thiên tỏ ra rất lo lắng, vì chuyện xô xát của hai đám người này có thể sẽ khiến đại hội bị vỡ trận. Nhưng Vô Thiên vẫn bình chân như vậy, hắn còn nói đã lường trước những chuyện như này rồi, đấu trường làm ra là để đánh nhau chứ đâu phải để phơi nắng, thế nên cứ để bọn người đó giải tỏa ân oán xong thì khai mạc cũng chả đi đâu mà muộn. Thấy tên tay sai nói nhiều, Vô Thiên liền phái hắn đi mời Thạch Đỉnh Thiên tới đệ nhất lâu, vì nơi đó đang có một vị khách mà Thạch Đỉnh Thiên do muốn gặp nên mới bỏ chốt đến Thiên Hà Hội. Bên ngoài đấu trường cuộc chiến đang diễn ra hết sức căng thẳng, cha con Thiết cuồng đồ bị đám Nhất Liên bang tập kích điên cuồng từ bốn phương tám hướng. Nhưng điều kỳ lạ là trận thế của bọn họ cực tạp loạn, bọn họ cứ chạy nhảy tùm lum, cứ chạm người đối thủ thì lại lui ra. Nhìn đám người Nhất Liên bang thi triển trận pháp giống như đám say rượu nhảy chùm đám cưới, làm quần hùng cảm thấy kỳ lạ. Còn tên cầm đầu là Càn Chấn thì cứ đứng thủ tấn ở một góc như Thẩm Du. Thiết cuồng đồ đương nhiên luôn để mắt đến ông ta, vì mục tiêu đến đây lần này của cuồng đồ là Càn Chấn chứ không phải đám Merim cốc ồi này. Đột nhiên Càn Chấn rú lên ra lệnh cho mọi người lui ra, đám người Nhất Liên bang lập tức thoái lui theo lệnh. Lúc này mọi người mới phát hiện ra, mặt đất đã bị những người này giày xéo thành một nhánh của thiên địa càn khôn to tổ bố. Thiết cuồng đồ lập tức định thần phòng bị, còn Cuồng Sâm đang đánh vui nên cảm thấy bất ngờ. Lúc này dưới mặt đất dần có biến chuyển lạ. Từng đợt hơi nóng râm ran bốc lên, mặt đất nhúc nhích làm Cuồng Sâm tò mò, hắn liền đưa mũi chân ra khám phá, nhưng vừa chạm vào thì mặt đất liền nổ tung lên làm hắn giật mình muốn rớt tim ra ngoài. Thiết cuồng đồ nhìn qua thì biết ngay cớ xử, trong lúc quần chiến những người này đã ngầm dồn công lực xuống mặt sân. Hai cha con cuồng đồ đang ngơ ngáo thì Càn Chấn dậm mạnh hai chân rú lên, kinh lực được Càn Chấn dồn xuống hai chân lập tức lan nhanh về phía cha con cuồng đồ. Biết có chuyện chẳng lành, cuồng đồ quát lớn hô hoán Cuồng Sâm đề phòng dưới chân. Lời nói chưa ra hết cổ họng của cuồng đồ thì Càn Chấn đã xoạc mạnh chân mình, hành động này như cò súng đánh vào hạt nẻ, nó làm mặt đất dưới chân hai cha con Cuồng Sâm nổ tung như núi lửa phun trào. Tiếng nổ lớn vang lên hất đất đá cùng cha con Thiết cuồng đồ lên cao, chấn lực này khiến cả đỉnh Thiên Sơn rung chuyển như động đất. Quần hùng có mặt ai nấy cũng chao đảo đứng không vững, bọn họ không ngớt mồm khen trận pháp này của Nhất Liên bang quá ghê. Vụ nổ lớn làm hai cha con Cuồng Sâm, cuồng đồ ngũ quan nhộn nhạo. Khi bọn họ thân còn chưa rơi xuống đất thì các đầu mục lại một lần nữa xông lên. Cuồng Sâm mắt mũi chưa kịp mở nên lập tức trúng đòn đầy mình. Bên này cuồng đồ vừa bị đấm đá thì lập tức lui nhanh. Ông ta chân vừa đặt lên trên nóc chiếc kiệu của mình thì bóng những đầu mục khác của Nhất Liên bang lại đồng loạt lao tới. Thế trận của Nhất Liên bang đúng là không phải chỉ có hư danh. Thiết cuồng đồ biết trận này cứ kéo dài sẽ khó mà thắng được. Khi đám đầu mục chưa kịp tới, cuồng đồ liền phá mái chiếc kiệu chui vào bên trong. Cuồng đồ vừa chui vào trong kiệu thì dị biến đã ngay lập tức xuất hiện. Một ánh sáng bạc từ bên trong kiệu phát ra như xẻ ngang dọc bầu trời. Những người tiếp cận chiếc kiệu đầu tiên lập tức bị phân thây chết thảm tại chỗ. Thì ra bên trong chiếc kiệu này chính là thiên kiếp được cuồng đồ mang theo.
Chiếc kiệu sập xuống để lộ ra Thiết Cuồng Đồ cùng với Thiên Kiếp. Cả hai tựa như sinh ra là để dành cho nhau, vì Cuồng Đồ giờ đây cực uy phong lẫm liệt, kim cổ vô bì. Ở một nơi cảnh vật êm đềm, có hai bà cháu đang ngồi chơi bên dòng sông Nông Giang, chợt có người tới gọi hai chữ Thiết Lan. Người phụ nữ giật mình quay lại nhưng lập tức thể hiện sự mừng rỡ. Người tới tìm Thiết Lan chính là Thiết Chí. Sau bao năm chui rúc ở cái hậu lăng bỏ hoang đó, hôm nay ông ta sao lại mò ra đây làm gì? Nhớ gái à ta? Cảnh huynh đệ trùng phùng cực kỳ bịn rỉn. Thiết Lan không ngờ Thiết Chí lại có thể mò ra được nơi cô ta ẩn cư. Thiết Chí nói rằng mình vốn đã biết chỗ ở này của Thiết Lan từ lâu, nhưng khi thấy hàng đã bị xài rồi thì không lòi mặt ra gặp. Thiết Chí thấy từ lâu mà không ra mặt, nay lại ra mặt làm Thiết Lan thấy lạ. Thiết Chí lúc này mới nói nguyên do lần đến này là vì Cuồng Đồ. Ông ta lo lắng Cuồng Đồ sẽ nhân cơ hội đại hội anh hùng mở ra ở Thiên Hạ Hội để trả thù Nhất Liên bang năm xưa. Với tính cách của Cuồng Đồ, trận chiến này không tạo ra mưa máu hoành tráng thì không chịu ngừng. Thiết Chí mang chuyện người khác quàng lên cổ mình, nói rằng ông ta và Thiết Lan cũng là có trách nhiệm về mâu thuẫn của Cuồng Đồ và Nhất Liên bang, thế nên dù bà ta đi ngăn cản Cuồng Đồ. Thiết Lan liền nói lời hờn oán về Thiết Cuồng Đồ, rằng nếu năm xưa hắn thực sự thương yêu bà ta thì đã nghe lời không đấu với Thiết Chí. Chuyện của tối hôm đó giờ đây Thiết Chí mới biết nên rất bất ngờ. Thiết Lan nói rằng đã mang tráp sắt tới đưa cho Cuồng Đồ, bên trong còn có cả thư tình viết vội. Trong thư nói rằng sẽ cùng nhau cao chạy xa bay, còn cái chức trưởng môn thì để cho Thiết Chí còng lưng gánh vác. Thiết Lan sau khi đưa hộp sắt thì ra tiểu đình bên ngoài đứng đợi cả đêm, nhưng chờ đến sáng vẫn chẳng thấy Cuồng Đồ tới. Cô ta nghĩ rằng Cuồng Đồ chỉ lo phân tranh và thèm nhỏ dãi cái chức thiết trưởng môn chứ không thật sự yêu mình. Thiết Lan vì thế từ nơi hẹn bỏ đi biệt tích luôn cho bỏ ghét. Thiết Lan đang hăng say kể lại chuyện xưa thì Thiết Chí lôi ra một cái hộp sắt nhỏ, vừa nhìn thấy tín vật ngày xưa Thiết Lan giật mình khó hiểu. Thiết Chí kể lại rằng vào buổi sáng lang thang đi ra quyết đấu, ông ta vô tình vấp phải cái hộp này, thấy cái hộp tuy bằng sắt chẳng được mấy cân nhưng chạm khắc tinh xảo nên Thiết Chí đã đút túi. Nhìn cái hộp, Thiết Lan há hốc mồm miệng ra ngay, vì ổ khóa trên hộp vẫn còn y nguyên chưa được mở ra. Bà ta giờ đây đã biết vì sao Cuồng Đồ đêm đó đã không tới điểm hẹn. Rốt cuộc ân oán tày trời của Cuồng Đồ với ba bang bảy hội đều là do hiểu nhầm mà ra, còn mối thù cần báo hiện giờ của Thiết Cuồng Đồ là một thứ vô nghĩa chẳng đáng một xu. Đại hội anh hùng đang được tổ chức tưng bừng hoa lá, thế mà bóng dáng của Bộ Kinh Vân lại chẳng thấy đâu. Thực ra là anh ta cũng có tới để xem hoạt náo, nhưng vô tình trên đường thì gặp Quỷ Hổ nên đã rẽ ngang. Quỷ Hổ gặp Bộ Kinh Vân không phải là vô tình, mà là do Vô Danh bảo ông ta đi chứ ông ta đâu có rảnh. Vừa tới đầu khu rừng trúc mọi người đã nghe thấy tiếng nhị kéo du dương. Vô Danh đúng là rất biết thưởng thức cuộc sống, ông ta phải chọn rừng trúc làm nơi hẹn rồi tranh thủ chơi đàn mới chịu. Tiếng đàn lần này của Vô Danh êm dịu, chứng tỏ lần tìm Bộ Kinh Vân này không phải là chuyện gì quá lớn. Đi sâu vào trong một đoạn thì thấy Vô Danh đang ngồi cực thảnh thơi, phía sau ông ta còn có một tiểu đồng đứng hầu, không biết ông ta thu nhận cậu trai từ lúc nào mà không thấy thông báo. Vô Danh đang búng cần cho một đoạn điệp khúc thì chợt dây đàn đứt ngang, đôi mắt đang từ lim dim của ông ta lập tức mở trừng ra đầy lo lắng. Đàn đứt dây là báo hiệu điểm rất gở sắp xảy ra, ngay giây phút sư đồ trùng phùng lại xảy ra biến cố này làm ai nấy cũng bần thần thất sắc, những thân trúc cũng bất giác rung lên bần bật đổ lá xuống làm cảnh vật càng thêm ma quái thê lương. Cảnh trùng phùng thầy trò sau bao ngày tưởng sẽ được đệm đàn cùng cảnh vật nên thơ, ai dè dây đàn đứt tạch như ném đá vào hội nghị, nó khiến bầu không khí ngay lập tức trở nên nặng trịch u ám vô cùng. Nhưng sự yên lặng cũng qua nhanh vì tiếng chào hỏi khách sáo qua lại của hai thầy trò. Bộ Kinh Vân không chỉ khen Vô Danh trẻ dai mà còn cảm nhận được tu vị của ông ta đã có tiến cảnh vượt bậc. Vô Danh nói lời khách khí xong thì cũng nói ra những lời chia buồn với Bộ Kinh Vân, vì những gì diễn ra đối với anh ta trong mấy tháng qua thực sự là biến cố quá lớn. Lời này của Vô Danh thốt ra làm Bộ Kinh Vân toàn thân phát lạnh. Anh ta từ bé đến giờ mới trải qua cảm giác trống rỗng mơ hồ như thế, vì trước biến cố anh ta đã có tất cả nhưng chỉ thoáng chốc tất cả đã không còn gì cả. Thấy Bộ Kinh Vân đau lòng đến đơ người, Vô Danh liền lên tiếng đãi bôi anh ta. Ta biết con đã hư từ bé, ý chí lúc nào cũng quật cường, là chuyên gia cãi mệnh tay đôi với ông trời, nên sư phụ đây tin rằng những chuyện này con cũng sẽ sớm vượt qua thôi. Nhìn thấy đứa nhỏ bên cạnh giống Kinh Vân đến 7 phần, Vô Danh liền hỏi là con của Bộ Kinh Vân phải không? Bộ Thiên nhanh nhảu giới thiệu tên mình, cái tên có nghĩa một bước lên trời này làm Vô Danh rất thích. Tài tiếng của Vô Danh đương nhiên Bộ Thiên đã nghe người ta đồn đãi rất nhiều, thế nên khi được gặp mặt thì cực kỳ vui mừng, cậu ta còn nhanh mồm xin Vô Danh chỉ cho kiếm đạo. Vô Danh nghe vậy liền đá nhanh trái banh trách nhiệm sang Bộ Kinh Vân, nhưng Bộ Thiên nói rằng có xin nhưng cha không chịu dạy. Bộ Kinh Vân nghe vậy vội giải thích rằng do kiếm của anh ta âm tà quá lớn,
dễ bị sa vào ma đạo nên không có dậy. Anh ta khôn mồm nói rằng muốn cho Bộ Thiên học kiếm cương trực của Vô Danh. Cha thì ăn nói rõ khôn, còn con thì nài nỉ không ngớt mồm làm Vô Danh hết đường từ chối. Vô Danh đành phải hứa một ngày nào đó như bao ngày nào sẽ dạy kiếm cho Bộ Thiên. Bộ Thiên được Nhất Đại Tông Sư nhận lời thì cực sung và sướng. Hỏi han xong thì Bộ Kinh Vân lúc này cũng hắng giọng đi vào việc chính. Đệ tử lần này tức tốc tới Thiên Sơn không phải vì miếng ăn hấp rượu của cái đại hội vớ vẩn đó, mà là có một chuyện cực hệ trọng muốn thông báo cho sư phụ hay. Bộ Kinh Vân chưa kịp mở mồm tiếp thì Vô Danh đã đưa tay lên nói là biết rồi. Quỷ Hổ lập tức nói leo vào rằng bọn họ sớm đã nghe dân vỉa hè trà đá lên thiên về cái chết của Long Vương. Tuy có hơi tụt mon tí nhưng Bộ Kinh Vân cũng liền đi vào tiểu tiết. Tên hung thủ lạ mặt đăng xuất Long Vương đó chắc chắn là một cao thủ dùng đao. Hắn găm đao kình vào người của Long Vương mấy ngày rồi mới phát nổ đoạt mạng ông ta. Thủ pháp này cho thấy hắn là một cao thủ tuyệt thế chứ không phải hạng làng nhàng. Khi con gặp Long Vương, ông ta tin rằng kẻ này xuất hiện là để tìm sư phụ kiếm chuyện, vì thế ông ấy mới cho người tìm con để truyền lời cảnh giác tới sư phụ. Nô bộc đến giây phút cuối cùng vẫn lo cho mình làm Vô Danh vừa vui vừa thêm buồn thảm. Ông ta càng buồn hơn khi biết Long Vương phải chết trong đau đớn kéo dài. Pha trả thù tàn độc này làm Bộ Kinh Vân tò mò muốn biết hắn ta là ai, nhưng câu trả lời của Vô Danh làm anh ta chưng hừng. Ta nào có quen biết gì ai đâu, nhưng người này theo ta thì có liên quan mật thiết đến đại hội võ lâm đang tổ chức lần này. Lúc này Bộ Kinh Vân mới biết, việc Vô Danh tìm gặp anh ta là vì người lạ mặt này chứ chẳng phải vì nhung nhớ gì nhau. Vô Danh quay người đi rồi nói Bộ Kinh Vân vào nhà có chuyện thầm kín. Hai ông già rủ nhau đi chỗ khác để lại Bộ Thiên và những người khác ngoài sân. Bộ Thiên nhìn sang thì Quỷ Hổ đã như tan biến vào không khí từ bao giờ, chỉ còn lại cậu Tiểu Đồng vẫn đứng sững như một pho tượng. Bộ Thiên tính tình vui vẻ liền tiến tới làm quen, chào hỏi qua lại thì cậu trai cho Bộ Thiên biết mình tên là A Tùng. Thấy A Tùng không nhúc nhích, Bộ Thiên thấy lạ, tưởng cậu trai bị điểm huyệt, nhưng A Tùng trả lời rất chi hời ôi, đó là vì Vô Danh chưa dặn dò cậu ta cử động nên cậu ta không dám cử động. Bên trong căn nhà lá lúc này Vô Danh đang giao nhiệm vụ cho Bộ Kinh Vân đi đến Thạch Gia Bảo một chuyến. Ông ta cho Bộ Kinh Vân biết cái tên Vô Thiên ký tên trong thiệp đó là đang mạo danh tam đệ tử chứ thực ra là không có chuyện này. Vô Danh nhận thấy chuyện lần này không nhỏ, vì hoàng đế đã phái cả đại tướng Nhạc Tín cùng mấy vạn đại quân mai phục dưới núi. Thêm nữa là sự vụ của Thạch Đình Thiên, ông ta đến hoàng hậu còn dám chém. Ấy thế mà Vô Thiên cũng dụ được ông ta phạm tội khi quân mò đến Thiên Hà hội chung vui. Để gom bi được anh hùng thiên hạ, Vô Thiên đã lợi dụng uy tín của Vô Danh để làm mồi nhử. Việc này rốt cuộc là vì sao? Động cơ thực sự của chuyện này là gì? Những câu hỏi đó làm Bộ Kinh Vân cảm thấy khá rối. Vô Danh lúc này mới chia sẻ thần cơ cho Bộ Kinh Vân. Ông ta cho rằng việc dẫn dụ được hai đại tướng quân mạnh nhất đi khỏi kinh thành chỉ là kế điệu Hồ Ly Sơn. Vì theo thông tin tình báo mà Quỷ Hổ nghe ngóng được, hiện có một cao thủ đang tiến về hướng Thạch Gia Bảo. Người này có thể chính là hung thủ đã đăng xuất Long Vương mấy ngày trước đây. Mục đích chính của màn kịch này đó là chiếm đoạt bí mật bên trong Linh Thiên Bảo Tháp, thứ mà Hoàng thượng tối ngày lo chăm bảo vệ. Đến đây Bộ Kinh Vân đã hiểu mục đích thật sự của màn kịch, thế nhưng anh ta còn có thắc mắc, đó là bên trong bảo tháp chứa cái thá gì mà để người ta phải dày công bày chuyện tốn kém đến như vậy. Lúc này ở Thiên Hạ hội, giáo trường giờ đây đang trở thành chiến trường để giải quyết ân oán. Thiết Cuồng Đồ đang từ mèo hoang, sau khi mặc thiên kiếp vào thì đã hóa thân thành hổ dữ. Hắn xuống tay tàn độc làm đám người Nhất Liên bang nóng mặt càng muốn đăng xuất hắn thật nhanh, nhưng Thiết Cuồng Đồ giờ đây đã có bảo giáp chi vương thì nào còn sợ chi ba cái bị thịt này nữa. Đợi đến khi đám người áp sát hắn mới xoay người như trong chóng tre, thiên kiếp sắc bén tuyệt luân, bất cứ thứ gì trong bán kính ba sải tay đều bị nó cắt đứt không chút tì vết. Những người đứng ngoài nhìn từ xa cũng bị sự sắc bén của thiên kiếp làm cho mất hồn bạt vía, bọn họ hò hét nhau mau lui chứ không lại mất mạng oan. Cảnh tượng thảm liệt mà thiên kiếp gây ra làm những cao nhân như Đao Hoàng và Tây Linh Tiếu Phật cũng phải kinh hãi cực độ. Máu của quần hùng trong nháy mắt đã nhuộm đỏ thiên kiếp, máu nóng chứa đầy chiến ý đó đã kích phát ma tính của thiên kiếp khiến nó càng hung tàn hơn. Thiên kiếp chưa hoàn thiện vì còn thiếu sắt đen của tuyệt thế hảo kiếm, thế nên thời gian sử dụng sẽ không kéo dài. Thiết Cuồng Đồ đương nhiên biết rõ chuyện này hơn ai hết, vì thế hắn ta ra tay cực hung mãnh và điên cuồng. Thoáng chốc quần hùng của ba bang bảy phái đã vong mạng quá nửa, chứng kiến sự hung tàn và bảo giáp lợi hại đó Càn Chấn không thể mãi đứng yên. Khí huyết vừa hồi phục, ông ta lập tức phóng lên tương trợ đám anh em cây khí, từ trên cao một chiêu Càn Khôn Chấn uy mãnh được Càn Chấn áp xuống. Thấy đại địch lâm trận, Cuồng Đồ lập tức quay ra tận tình tiếp đón, hắn khom lưng xuống cho Thiên La Sát phóng lên. Thiên La Sát sắc bén vô song lập tức đoạn đứt một cánh tay của Càn Chấn.
Càn Chấn kinh hãi cực độ vội vã đáp xuống điểm huyệt cầm máu. Cuồng Sâm thấy thế trận đổi chiều thì cười như được mùa, hắn xung phong lao tới bắt Càn Chấn hộ cha. Càn Chấn nén đau vung chưởng ra cản thế tới của Cuồng Sâm, nhưng Cuồng Sâm thân thủ nhanh lẹ thoát cai đã lách tránh được ngay. Hắn lộn vòng chụp lấy cánh tay còn lại này của Càn Chấn rồi xoay gấp. Càn Chấn rú lên đầy tuyệt vọng và kinh hãi, vì chỉ chưa đầy nửa khắc hai cha con Cuồng Sâm mỗi người đã lấy đi của ông ta một cánh tay. Càn Chấn chơi với không đứng vững, đám người còn sống sót của Nhất Liên Bang vội chạy lại tương cứu ngay. Nhất Liên Bang chỉ trong chưa đầy nửa canh giờ đã bị hai cha con Cuồng Sâm và Cuồng Đồ đập cho tan nát. Bọn họ giờ đây sợ hãi nhìn Cuồng Đồ như nhìn thần chết. Vì thế khi Thiết Cuồng Đồ quát bọn họ lui ra không được bảo vệ Càn Chấn thì nào ai dám chống lệnh cơ chứ. Thấy đám người luôn miệng hô nào là chính nghĩa, nào là anh em vì nhau bỏ rơi Càn Chấn làm Cuồng Đồ cực thích thú. Nhạc Tín đứng ngoài quan sát cũng phải dựng tóc gáy vì thủ đoạn và sự tà ác của Cuồng Đồ. Ông ta cũng đặc biệt quan tâm đến bộ giáp thiên kiếp mà Cuồng Đồ đang mặc ở trên người. Càn Chấn lúc này vừa đau thân vì bị đoạn hai tay, vừa đau cả trong tâm vì nghĩa khí của Nhất Liên Bang gây dựng bao năm đã tan tành trong phút chốc. Trong cơn quẫn trí, ông ta gào rú nói Thiết Cuồng Đồ có ngon thì cứ ra tay mà đoạt mạng của mình. Nhưng nào có cần đến Cuồng Đồ phải ra tay chi cho mệt, Cuồng Sâm đã sấn tới siết chặt Càn Chấn bằng cả hai tay. Cuồng Sâm vừa định thổ kình thì chả hiểu sao Cuồng Đồ lại lớn tiếng ngăn cản hắn ta lại. Thiết Cuồng Đồ cản Cuồng Sâm lại chẳng phải vì lòng từ bi, mà vì hắn ngoài việc hành hạ thể xác còn muốn hủy hoại cả tinh thần của ông ta. Cuồng Đồ hướng về Càn Chấn nói muốn cho ông ta biết thông tin về đứa con của ông ta. Cuồng Đồ vừa nhắc đến chuyện này thì Càn Chấn liền xúc động cực độ, để đối phương lên cơn kích động Cuồng Đồ mới tiếp tục nói, lần đó đúng là ông trời đã giúp ta lượm được con trai của ngươi, nhờ nó làm bia đỡ đạn mà ta đã thoát khỏi vòng vây an toàn xuống núi trốn đi. Khi ta gặp lại được đại sư huynh Thiết Thần và bình phục hoàn toàn, ta vẫn không dám trừ khử nó vì nó vẫn là vật hộ thân tốt nhất. Nhưng đứa bé ngày đêm gào khóc rất dễ bị bại lộ, ta muốn làm nó bị câm nên đi tìm người làm giúp. Trên đường đi vô tình ta gặp được thần y, ông ta sau khi nghe yêu cầu của ta thì liền cho thuốc không cần cảm ơn. Con của ngươi sau khi phục thuốc của thần y thì lên cơn co giật cả ngày lẫn đêm, đến khi nó tỉnh lại thì đã mất sạch đi trí nhớ và ý thức. Thấy tình hình như vậy ta chợt nghĩ ra một mưu ý cực hay, đó là nuôi cho nó khôn lớn. Càn Chấn nghe đến đây thì rất bất ngờ, nhưng Càn Chấn còn phải bất ngờ hơn khi Cuồng Đồ chỉ vào Cuồng Sâm nói rằng đó là con của ông ta. Cuồng Sâm nghe Cuồng Đồ nói vậy thì xúc động bật khóc ngay, hắn ta thật sự không hề độc ác, chỉ là vì ý thức bị độc dược làm cho như một đứa con nít nên chỉ biết nghe lời Cuồng Đồ. Lúc này Cuồng Đồ mới nói cho hai cha con Càn Chấn biết mục đích mà hắn nuôi dạy Cuồng Sâm, đó là hắn muốn nhìn thấy cảnh cha con của Càn Chấn tương tàn, vì chỉ có như vậy mới làm hắn nguôi ngoai đi nỗi nhục nhã ngày nào. Cuồng Sâm nghe chính miệng Cuồng Đồ nói ra những lời cay độc nhưng vẫn cố gắng không chịu tin. Cuồng Đồ lúc này cũng chẳng thèm giấu giếm, hắn nói Cuồng Sâm hãy nhìn vào lòng bàn tay của mình. Cuồng Sâm nhìn vào thì lập tức phát hoảng, vì lòng bàn tay của hắn đã chuyển sang đen thui từ bao giờ. Cuồng Đồ hoan hỉ nói cho hắn biết là đã bỏ độc vào bữa cơm sáng nay. Ông ta đã căn chuẩn thời gian, khi cha con Cuồng Sâm gặp mặt sẽ cho hắn biết sự thật, và cũng là thời điểm độc tính phát tác thu thập cả hai cha con luôn. Lời nói và việc làm của Cuồng Đồ làm Cuồng Sâm và những người đứng nghe ai nấy cũng kinh hãi cực độ, hắn ta thực sự chỉ là một con ác thú đội lốt người mà thôi. Cuồng Sâm buông Càn Chấn ra quỳ xuống đập tay bùm bụp xuống đất than khóc, vì từ nhỏ hắn đã rất tôn kính người cha Cuồng Đồ này, giờ đây hình tượng sụp đổ làm hắn không thể cam tâm. Cuồng Sâm than khóc quá chừng làm Cuồng Đồ rác hết cả tai, ông ta liền phóng tam kích ra tắt cái alo của hắn. Cuồng Sâm tuy bị sốc tâm lý nặng nề nhưng bản lĩnh thì không mất đi, hắn lập tức búng người lên cao né được đòn này. Khi tam kích vừa trở về tay thì Cuồng Đồ đã bị một cái bàn đập thẳng vô mặt, người đang tấn công Cuồng Đồ đó là Cuồng Sâm. Cuồng Sâm từ thời khắc bị Cuồng Đồ dùng sắt trước đoạt mạng thì đã xem ông ta là kẻ thù. Cuồng Đồ đương nhiên lập tức vung tam kích tiếp tục tấn công Cuồng Sâm. Cuồng Sâm đau đớn chưa kịp thối lui thì chiêu sau của Cuồng Đồ đã nhắm thẳng thủ cấp của hắn. Ngay lúc chỉ mảnh treo ngàn cân đó chợt có một hạo đao kình cực mạnh phóng tới, nó đẩy lui tam kích cứu cho Cuồng Sâm một mạng. Người to gan dám ra tay đó là lão Đao Hoàng, ông ta vốn dĩ chẳng muốn nhung mũi vào chuyện của đám người này. Nhưng Cuồng Đồ lại lợi dụng thế hệ sau như vũ khí để đạt mục đích trả thù, chính điều đó làm ông ta bức xúc nên mới ra tay. Đao Hoàng đã nhảy ra đòi chơi thì chưa hoàng nào có thể chịu đứng yên ở ngoài, ông ta cũng nhảy vào đòi khô máu với Thiết Cuồng Đồ để lấy lại công đạo. Thấy hai lão già sống còn chẳng được bao lâu mà lớn lối la lá, Thiết Cuồng Đồ liền ưng thuận phát vé sớm cho họ đi Tây Thiên ngay. Nhưng thật chẳng ngờ, khi hai lão già lắm chuyện này bước lên thì nhất tề mấy mươi bang phái đứng xem cũng đòi tham gia chơi cùng.
Bọn họ như chán sống đến nơi ào lên quây quanh Thiết Cuồng Đồ gây áp lực. Nam Mạn Gia Cát trong lòng có chút chù chừ, quay sang hỏi ý kiến của Tây Linh Tiếu Phật. Tây Linh Tiếu Phật khi nhìn thấy sự lợi hại của Thiết Cuồng Đồ thì nói lời a dua theo quần hùng. Bởi nếu không nhân cơ hội này loại bỏ Cuồng Đồ thì về sau nếu lỡ đụng chuyện sẽ không gì cản được hắn. Nhạc Tín từ đầu không muốn dính vào chuyện đầu đường xó chợ, nhưng vì Cuồng Đồ quá tà ác, thêm nữa ông ta cũng đã phát sinh sự thèm muốn thiên kiếp, thế nên đã bật đèn xanh cho đám thủ hạ cùng lên. Tình hình trên võ trường thay đổi chóng mặt, từ khi thế nhiếp người giờ đây Cuồng Đồ lại trở thành mục tiêu cho bọn người giang hồ quấy bắt, nhưng hắn vẫn ngoan cố chẳng chút sợ hãi thách thức mọi người mau nhảy vào bú phim. Cuồng Sâm sau khi hoàn hồn liền lớn tiếng mách nước cho quần hùng, hắn cho họ biết thiên kiếp này không dùng được lâu, rồi xúi mọi người dây dưa kéo dài thời gian chờ thiên kiếp mất tác dụng. Lời này của Cuồng Sâm làm sự tự tin lập tức tắt ngấm trên gương mặt của Cuồng Đồ. Ở trong túp lều tranh nơi rừng trúc, Vô Danh lúc này đang giao nhiệm vụ cho Bộ Kinh Vân đến tăng ca canh giữ ở Linh Thiên Bảo Tháp. Vì đối thủ lần này vừa giỏi võ lại thần bí nên ông ta còn giao hàng nóng cho Bộ Kinh Vân để thủ thân. Thanh kiếm mà Vô Danh đưa cho Bộ Kinh Vân chính là anh hùng kiếm oai chấn một thời, nhưng chẳng phải nó đã là phế vật rồi sao? Vô Danh thích đùa hay gì mà lại đưa cho Bộ Kinh Vân một thanh kiếm gãy? Bộ Kinh Vân nhận kiếm rồi tức tốc lên đường, mở cửa bước ra Vô Danh liền gọi A Tùng. A Tùng lúc này mới dám động đậy cửa quậy chạy tới. Thật không thể ngờ, trợ thủ mà Vô Danh chọn để phối hợp với Bộ Kinh Vân kháng địch không phải là Quỷ Hổ, mà lại là chú bé loắt chót này. Bộ Thiên mới phẫu thuật xong nên Bộ Kinh Vân gửi gắm ở lại với Vô Danh. Quỷ Hổ lúc này cũng xuất hiện, thì ra nãy giờ ông ta là đi ra chợ để nối lại dây đàn cho Vô Danh. Có đàn trên tay Vô Danh lại lên cơn hứng, ông ta nói là sẽ tấu tiếp nhạc để tống tiễn Bộ Kinh Vân. Tiếng đàn nhị lại réo rắt vang lên, nó được Vô Danh hàm chứa nội kình vào trong âm vực. Những người thường đứng nghe như Bộ Thiên và A Tùng lập tức phấn chấn như muốn nhảy nhót, nhưng Bộ Kinh Vân thì chẳng chút mảy may. Khi bóng dáng của Bộ Kinh Vân và A Tùng khuất nẻo, Quỷ Hổ lúc này mới tấm tắc khen nội kình của Bộ Kinh Vân, ông ta cảm thấy anh ta đã tiến bộ rất nhiều. Thì ra Vô Danh chẳng phải vô duyên vô cớ mà chơi đàn để tiễn bạn lên đường, ông ta là muốn dùng âm vực cực mạnh đó để test trình của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân trước khi mất tích đã ngộ ra được bá quyết quán tuyệt, nhưng nó như con ngựa bất kham rất khó chế ngự, vì thế Bộ Kinh Vân chỉ sử ra trong trường hợp bất đắc dĩ. Trong thời gian mất trí nhớ, Bộ Kinh Vân dù chỉ làm những việc tay chân vớ vẩn, nhưng chính vì thế mà đem được trữ tĩnh và nội kình. Giờ đây anh ta như miếng phô mai túi Thụy Sĩ, càng để túi lại càng ngon, sức mạnh cường bá của bá quyết giờ đây đã được anh ta thuần hóa như chim cưng no sữa. Ở Thiên Hạ Hội, Kiếm Thần lúc này đang như Mỹ Hầu Vương nhanh chóng thâm nhập vào đệ nhất lâu, vừa vào bên trong anh ta đã nghe thấy những bước chân nặng trịch. Núp lùm quan sát, Kiếm Thần nhận ra người đó là Thạch Đình Thiên. Thạch Đình Thiên đang được một tên nô gia đưa tới một căn phòng lớn để gặp người quen. Cửa phòng vừa được mở ra, Thạch Đình Thiên đã nhận ra ngay hình dáng thân quen. Người đang đứng trong phòng đợi Thạch Đình Thiên đó chính là sư muội mà ông ta ngày đêm mong nhớ. Sư muội của Thạch Đình Thiên lập tức tỏ ra vồn vã, nhưng Thạch Đình Thiên khi tiến lại gần thì nghiêm mặt gặng hỏi bà ta muốn gặp muội là để làm sáng tỏ một việc. Năm đó Tuyệt Vô Thần công thành nơi quan ải chỉ là trùng hợp ngẫu nhiên, hay là muội đã nhận tiền để dụ ta bỏ chốt? Tân Uyển không trả lời ngay mà đòi Thạch Đình Thiên trả lại cho mình Tuyết Thế Thạch trước. Thạch Đình Thiên đương nhiên chiều lòng tiểu muội tử nên móc hàng ra ngay. Nhưng ông ta đâu có ngờ, đây chỉ là cái cớ để Tân Uyển tiếp cận được ông ta gần hơn. Vừa tiến sát tới Thạch Đình Thiên, bà ta liền rút nhanh chủy thủ ra đâm lốt cán. Ra tay đắc thủ, Tân Uyển sắc mặt lạnh tanh nhìn Thạch Đình Thiên. Một đao này của bà ta như lời khẳng định rằng tất cả mọi chuyện là do mình làm. Tân Uyển vẻ mặt hả hê nói những lời cay độc nhất với Thạch Đình Thiên. Thịt chó ở chợ ông Tạ bán 120 một ký, khách hàng nói nhà ngươi bao nhiêu cân thì cứ nhân tiền lên thanh toán cho ta. Ta đương nhiên nhận kèo không cần trả giá, vì xưa nay ta chưa bao giờ thích ngươi cả. Hả, nhìn cái bản mặt ngươi tội nghiệp chưa kìa, đến lúc sắp chết mới biết rõ sự việc, thật là đáng thương quá đi. Tân Uyển đang đắc ý thì đột nhiên thanh chủy thủ trên tay của bà ta vỡ nát, bà ta kinh hãi lùi nhanh ra sau. Ngước mặt nhìn lên, bà ta không thể nhìn rõ Thạch Đình Thiên, vì cơn tức giận của ông ta đã làm khí kình phát ra phủ kín cả người. Tân Uyển toàn thân phát lạnh sợ hãi, bà ta rối rít xin tha mạng, nhưng với một kẻ chấp pháp nghiêm minh như Thạch Đình Thiên thì ông ta nào tha cho một kẻ bán nước được. Một cú vồ chứa đầy sự uất ức và thất vọng được ông ta ân cần đặt lên đầu của Tân Uyển. Trường này chẳng chút lưu tình lập tức nhấn sâu bà ta vào tường hóa kiếp tại chỗ. Tên thủ hạ của Vô Thiên thấy chuyện hành thích thất bại vội vã lao ra ngoài ngay. Hắn ta nhanh tay nhấn vào công tắc bên ngoài, cơ quan khởi động lập tức một cánh cửa sắt rơi xuống nhốt Thạch Đình Thiên ở bên trong.
Tại một hành lang khác, Kiếm Thần lúc này cũng đang lần mò tìm cơ quan bí mật của Đệ Nhất Lâu. Đang loay hoay thì từ xa có tiếng người nói chuyện vọng tới. Kiếm Thần lập tức nhảy lên xà nhà ẩn thân. Hai người đang vừa đi vừa nói chuyện, đó là Vô Thiên cùng thủ hạ của hắn. Vô Thiên lần này tới đây là để khởi động lôi trì. Tên thủ hạ nghe vậy liền to tiếng ngăn cản, vì nếu làm như vậy sẽ trái ý của Thiên Hoàng. Lời can gián của tên thủ hạ vừa phun ra thì đã ăn ngay một đấm vào mõm. Hành động này của Vô Thiên như chẳng coi Thiên Hoàng ra cái thá gì. Hỏa dược, Thiên Hoàng, hai thông tin này làm Kiếm Thần cực kỳ tò mò. Anh ta nhanh chóng tiếp cận căn phòng được gọi là lôi trì để nghe ngóng cho rõ hơn. Lúc này Vô Thiên đang dặn ra từng lời rít qua kẽ răng, thì ra anh ta làm việc cho Thiên Hoàng chỉ là nhất thời phải thuận, nó chỉ là bàn đạp để anh ta trở lại Trung Nguyên. Ta muốn cho đám người ở đây biết là ta đây chẳng dễ dàng oằng chó như Tuyệt Vô Thần, bởi vì ta còn mạnh hơn Tuyệt Vô Thần nhiều lần. Mặt nạ rớt ra để lộ dung nhan thật sự của Vô Thiên. Thật chẳng thể ngờ kẻ đang đạo diễn những trò này lại là người quen cũ, hắn chính là Tuyệt Tâm. Kiếm Thần đương nhiên cũng nhận ra ngay. Tuyệt Tâm vừa lộ mặt thì tên thủ hạ đi cùng Thạch Đỉnh Thiên cũng vừa chạy đến. Hắn là Hoàng thông báo chuyện thích sát bại lộ nên phải nhốt Thạch Đỉnh Thiên bằng cơ quan. Nhưng câu nói chưa ra hết khỏi miệng hắn thì bức tường của căn phòng đó đã bị Thạch Đỉnh Thiên chém nát trôi ra. Nhìn thấy Thạch Đỉnh Thiên, Tuyệt Tâm chẳng chút hoang mang mà còn tỏ ra thích thú. À, là Thạch Đỉnh Thiên tướng quân đó à? Tuyệt Tâm, ta đây đang rất có nhã hứng, hãy để ta test thử Đỉnh Thiên thần giáp của ngươi xem có phải là hàng thật không nào. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh Người Kể Chuyện. Một like cho video của các bạn là niềm động viên rất lớn đối với kênh. Nếu thấy nội dung của kênh hấp dẫn các bạn hãy đăng ký kênh và đừng quên nhấn chuông thông báo để biết những video mới nhất được đăng tải. Vui lòng đóng góp ý kiến về nội dung trong phần comment. Đừng quên chia sẻ nội dung của kênh đến những người có cùng sở thích với bạn. To be continued.